về được. Tiếp. Mình quên không mắm nước nên hết cả nước. Anh Yên ơi! Anh Yên à! Bùi ơi! Ơi! Vừa lên đấy à? Vâng, em mang bánh lên cho anh. Làm bánh à? Vâng. Có đem nước lên cho không? Quên không đem nước rồi. Hết nước rồi. Đây, cái gì lên? Bánh. Bánh à? Vâng. Quên không mang nước lên chở anh còn nước. Có nước rồi. Con muối đốt đây không ạ? Ui Ôi, non nê luôn. bánh à? Đầu toàn lá. Nhiều má đây. Ăn đi. Vâng. Đấy, tự gói đẹp không? Ngon nhỉ? Đẹp không? Mẹ hết rồi. Thì đấy chắc là để làm mỏng. Anh bóc cái đấy. Cái dây và cái mỏng đấy. Cái này dây. Cái này to hơn. Cùng một cái khuôn mà. Ăn một cái là no đấy nhỉ? Ở đây Đấy, em đưa không có vào nước. nồi cơm. Không có nước, nấu cơm này. Hết nước rồi. Ăn đi. Nhà ăn cái rồi. Ăn nào. Anh cứ ăn hết cái này. Bánh có để nhân gì không? Có, để thịt với lại đố. Thịt ăn. Cùng nhau ăn nhé. Cũng được mà, nhưng mà miếng bé thôi. Em nhà ăn một cái thôi. Một chiếc thôi. Ăn nóng quá ngọt ấy, giống như kiểu là mình ấy ấy. Nó nằm. Ăn cả ngày. Đến tối. Hôm sau mới bắt đầu luộc. Tính ra luộc một ngày, làm một ngày. Bố xẻ xong hết rồi. Lại bảo người chắc bảo đi về bảo họ về kéo về. Cắt. Bố 4 đi. Anh ăn hết cùng lại mình nha. Đang đói. Đá sao không được thế này. Ừ. Còn về. Ngon rồi. Cái này luộc xong mang lên đây luôn cho. Vừng rồi. Ngon. Sáng một chiếc. Trưa chiếc, chiều tối chiếc. Hôm nay còn 1, 2. Cái này chia làm 3 ngày ăn là được. Đỡ nấu cơm nhỉ. Thế anh kia lên mà anh kia vùi nước cho hay là em lại lên mang cho? Bảo anh kia gửi lên cho xong. Bảo anh lấy tìm người để kéo về đâu. Kéo về hết. Ăn thêm cái không? Không, thế không? Anh tiết kiệm. Để mai ăn. Tối ăn. Nước xuống lấy này luôn. Đi nước cầm cái này về nhá. Lấy nước nhá. Chắc anh kia có khác có đội quân nên để kéo. Bánh cho vào để không tí lấy cái này về để cái này ở đây. Nằm động này.
đi để đổ đi. Ô đổ như dây à? Ừ. Dán cho mọi người. Đây là dép xuống lên lót. Ui dồi ăn như đường bánh này. Ở nhà có không? Nhà còn nhiều lắm. Có nhiều mà. Là mất công gói có nhiều để khợ đấy nhá. Cố vài hôm nữa. Để nhá. Về nhớ bảo họ lên kéo gỗ nhá. Vâng.